Hội Anh Mobile chào các bạn nhé. Mình đang thay màn hình cho con Samsung Galaxy Z7 Pro này. Mình gặp cái trường hợp này thì mình chia sẻ luôn với các bạn cách xử lý cái lỗi mà màn hình bị đen này. Nghĩa là khi mà máy của các bạn đang chạy bình thường, gọi đến vẫn có đổ chuông, cắm sạc thì là máy vẫn nhận, thậm chí là có thể là vuốt nghe được, nhưng mà màn hình thì không sáng. Đấy, thì con này nó hiện tại là nó đang ở cái lỗi như thế. Mình lấy làm ví dụ thị phạm để cho các bạn dễ hiểu. Đấy, màn này là màn hình mới nhé, mình còn chưa bóc siêu này. Đây, siêu còn nguyên này. Đấy, nhưng mà màn hình không lên, mình cắm sạc thì vẫn có tiếng kêu này. Đó, mình thử gọi điện sang thì nó vẫn có chuông, đổ chuông nhé. Máy đã hết tiền chứ này. Không còn cái sim nào để gọi thử. Đó, con này nó vừa báo tin nhắn xong. Nói chung là cái lỗi của nó là như thế. Trước tiên thì mình sẽ giải thích cái tại sao mà máy nó lại bị cái lỗi này nhá. Thì cái màn hình ấy, để mà sáng lên và hiển thị được cái hình ảnh mà để chúng ta có thể nhìn thấy được thì nó phải cần có một cái lệnh từ bộ vi xử lý, nên là từ cái con CPU, từ cái con chip CPU này. Đấy, nhưng mà trong quá trình mà mình sử dụng thì là có những cái app, có những phần mềm như nào đấy nó gây ra xung đột với lại con CPU, nó làm cho CPU nó không ra lệnh được cho cái màn hình này nó sáng lên, hoặc là có ra lệnh nhưng mà màn hình không tới được với màn hình. Đấy, vậy thì cách khắc phục của nó như nào? Nó rất là đơn giản thôi. Vì đây nó chỉ là cái lỗi tạm thời, một cái lỗi nhẹ, nhưng mà chỉ cần khởi động lại máy là nó xử lý được cái lỗi này. Vậy khởi động lại được như nào? Làm như nào để khởi động lại được cái máy này mà khi màn hình nó đen xì như thế này? Thì đối với tất cả các dòng máy chạy hệ điều hành Android thì các bạn ấn giữ phím nguồn này, ấn giữ phím nguồn và phím giảm âm lượng này, cứ giữ nguyên cho đến khi nào là logo hiển thị lên thì buông tay ra. Đối với iOS thì là iPhone đấy, thì là 6S Plus trở xuống thì ấn giữ phím nguồn và phím Home. Đấy, cho đến khi nào mà hiển thị quả táo thì buông tay ra. Đối với iPhone 7 cho đến 8 Plus thì ấn giữ phím nguồn và giảm âm lượng giống như Android. Còn từ iPhone X trở lên đến 11 Pro Max thì thao tác như sau: tăng âm lượng, giảm âm lượng, nguồn, sau đó ấn giữ cả nguồn và giảm âm lượng, ấn giữ khi nào mà hiển thị quả táo thì buông tay ra. Đấy, vừa rồi thì mình đã chia sẻ với các bạn cách sửa điện thoại bị đen màn hình với cái kiến thức hạn hẹp của mình. Nếu có chỗ nào mà chưa đúng thì mong các bạn để lại comment phía dưới, và nếu thấy video có ích thì hãy để lại cho mình một like và đăng ký kênh ủng hộ mình. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hội Anh chúc các bạn thành công.